Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thực sự đang hẹn hò. Về việc liệu Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thực sự hẹn hò hay không, tức là đã thiết lập một mối quan hệ tình cảm thực sự, hiện tại chưa có thông báo chính thức hay bằng chứng xác thực nào khẳng định hai người là một cặp đôi. Hầu hết các tin đồn trên mạng đều bắt nguồn từ các hoạt động quảng bá trong các bộ phim truyền hình mà cả hai cùng tham gia hoặc từ sự suy đoán của người hâm mộ. Sự ăn ý giữa hai người trên màn ảnh, cả hai từng đóng chung một bộ phim truyền hình và trong thời gian quảng bá, do yêu cầu của cốt truyện như quay cảnh, đám cưới đường phố, họ đã có những tương tác thân mật và các hoạt động quảng bá ngọt ngào, khiến một số người qua đường hiểu nhầm rằng họ đang chụp ảnh cưới hoặc sắp kết hôn. Tuy nhiên, đây thực chất chỉ là hoạt động quảng bá cho cốt truyện, chứ không phải là mối quan hệ ngoài đời thực. Hầu hết các tiết lộ từ nguồn tin nội bộ, mặc dù một số phương tiện truyền thông tự phát hoặc người trong cuộc đã đưa tin rằng ngày cưới của cặp đôi đã được ấn định hoặc mối quan hệ của họ đã bị lộ, nhưng những nội dung như vậy thường được phân tích một cách lý tính như một kịch bản được dàn dựng để quảng bá tác phẩm của họ, hoặc dựa trên trí tưởng tượng của người hâm mộ, thiếu bằng chứng xác thực. Thông tin đính chính từ các bên liên quan. Theo các nguồn tin giải trí đáng tin cậy, cả hai đã quay trở lại mối quan hệ công việc sau khi kết thúc hợp tác và hiện cả hai đều độc thân. Các cặp đôi người nổi tiếng ngoài đời thực thường tránh mặt nhau trong thời gian quảng bá, nhưng sự tương tác cởi mở của họ hoàn toàn phù hợp với đặc điểm quảng bá của đồng nghiệp tốt. Câu chuyện tình yêu của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bắt đầu từ bộ phim truyền hình Em đẹp hơn sao trời. Trong phim, họ vào vai Han Tinh và Di Sinh, và một cảnh đăng ký kết hôn đáng nhớ đã làm lay động vô số khán giả. Trong phim, họ gặp nhau, tìm hiểu nhau, yêu nhau và cuối cùng đến với nhau. Sự ngọt ngào và ấm áp dường như tràn ngập màn ảnh, chạm đến trái tim khán giả. 2. Sự khởi đầu và kết thúc của tin đăng ký kết hôn. Tuy nhiên, gần đây, tin tức lan truyền trên mạng rằng cả hai đã đăng ký kết hôn. Tin tức này nhanh chóng gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Một số người bày tỏ lời chúc phúc chân thành, tin rằng cả hai là một cặp đôi hoàn hảo. Những người khác đặt câu hỏi, tin rằng đó chỉ là một tình tiết trong phim, và một số cư dân mạng đã nhầm lẫn với thực tế. Trên thực tế, nguồn gốc của tin đồn đăng ký kết hôn này chỉ là sự suy đoán và ảnh chụp màn hình của một số cư dân mạng, sau đó lan truyền nhanh chóng trên mạng như cháy rừng. Tuy nhiên, thực tế và phim ảnh về cơ bản là khác nhau. Mặc dù diễn xuất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong phim rất ấn tượng, điều này không có nghĩa là họ đã đến với nhau ngoài đời thực. Hiện tại, cả hai phía đều chưa đưa ra phản hồi chính thức về vấn đề này, khiến tin đồn càng thêm khó hiểu. 3. Cái nhìn lý trí về tin đồn trên mạng. Trong thời đại thông tin bão hòa này, tin đồn trên mạng lan tràn, thường khiến việc phân biệt thật giả trở nên khó khăn. Về vụ tranh cãi, đăng ký kết hôn, xoay quanh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, chúng ta nên giữ thái độ lý trí, không dễ dàng tin vào tin đồn trên mạng, và chắc chắn không nên mù quáng chạy theo trào lưu. Suy cho cùng, đời tư của người nổi tiếng là quyền riêng tư của họ, và chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của họ và cho họ đủ không gian và tự do. Đồng thời, chúng ta cũng nên công nhận rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là những diễn viên xuất sắc, và điều chúng ta nên tập trung vào là diễn xuất của họ trên màn ảnh. Cho dù đó là những tương tác ngọt ngào trong Em đẹp hơn sao, hay những màn trình diễn xuất sắc của họ trong các tác phẩm khác, họ đã chinh phục trái tim khán giả bằng kỹ năng diễn xuất và tài năng của mình. Ivy, triển vọng tương lai. Mặc dù vụ lùm xùm đăng ký kết hôn chỉ là hiểu lầm, nhưng nó cũng cho thấy tình cảm và kỳ vọng của khán giả dành cho cặp đôi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Chúng ta hy vọng họ sẽ tiến xa hơn nữa trong sự nghiệp diễn xuất tương lai, đền đáp sự ủng hộ và tình yêu của khán giả bằng nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Đồng thời, chúng ta nên giữ bình tĩnh và không dễ dàng tin vào những tin đồn trên mạng, cùng nhau tạo ra một môi trường trực tuyến lành mạnh và hài hòa. Suy cho cùng,
Tình yêu đích thực và hạnh phúc cần thời gian và nỗ lực để vun đắp, chứ không phải được duy trì bởi những tin đồn và suy đoán trên mạng. Nói chung, mặc dù vụ lùm xùm, đăng ký kết hôn giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chỉ là hiểu lầm, nhưng nó lại càng khiến chúng ta mong chờ hơn nữa được thấy họ tiếp tục mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ và khoảnh khắc cảm động hơn trong các tác phẩm tương lai. Hãy cùng chờ đón những màn trình diễn tuyệt vời của họ. Hứa Khải, bế Tan So Nghia trong vòng tay, lại nói, cảm giác như chúng ta sắp kết hôn vậy, trước mặt mọi người. Đây không phải là tin đồn của paparazzi, đây là một cảnh có thật đã xảy ra tại một sự kiện dành cho người hâm mộ của bộ phim Em Đẹp Hơn, Sao Trời. Hôm đó, khi Hứa Khải nhìn thấy Tan So Nghia trong bộ váy cưới, anh ấy đã vội vàng chạy đến, bế cô lên, thậm chí còn nhún nhẹ để tránh dẫm lên váy trước khi đưa cô đến cái kết hạnh phúc. Nhớ lại cảnh cưới đó, Hứa Khải thừa nhận, tôi chưa bao giờ cảm thấy hồi hộp như thế này trước đây. Anh ấy đã khen ngợi Tan So Nghia trên phim trường, nói rằng, đó là một món quà, dù em có bao nhiêu tuổi, em vẫn luôn trẻ trung, xinh đẹp và quyến rũ, và rằng Đàm Tùng Vận rất nhẹ nên anh ấy sẽ không mệt khi bế cô ấy. Thật sự, đây không phải là quảng bá phim, rõ ràng là đang lấy công việc làm cái cớ để lan tỏa sự ngọt ngào trước công chúng. Cặp đôi này, những người đã thu hút toàn bộ cư dân mạng, vậy bối cảnh của bộ phim truyền hình mà họ đóng vai chính là gì? Vào tối ngày 2 tháng 7 năm 2024, Em Đẹp Hơn Sao Trời đã đồng thời được công chiếu trên đài truyền hình Hồ Nam, Tension Video và Mango TV, ngay lập tức làm bùng nổ cả mùa phim hè. Kết quả ra mắt ấn tượng đến mức nào? Tỷ lệ người xem toàn quốc của CSM tăng vọt lên 1,04, chiếm thị phần 5,27%, vững chắc giữ vị trí kênh truyền hình vệ tinh tỉnh có tỷ lệ người xem cao nhất trong khung giờ phát sóng. Ấn tượng hơn nữa, nó đã trở thành bộ phim truyền hình có tỷ lệ người xem cao nhất ra mắt trên màn ảnh rộng năm 2024, không có đối thủ nào sánh kịp. Số lượng đặt trước trên Mango TV cũng vượt quá 2 triệu, trực tiếp chiếm vị trí dẫn đầu trên bảng xếp hạng nội dung thịnh hành tổng thể, bảng xếp hạng phim truyền hình nổi tiếng và bảng xếp hạng chủ đề thịnh hành của nền tảng này. Với rating cao như vậy, cốt truyện chắc hẳn phải rất hay, đúng không? Vậy bộ phim nói về cái gì? Di Sinh, một phụ nữ am hiểu công nghệ, làm việc chăm chỉ tại một công ty công nghệ. Nhưng chuyện gì đã xảy ra? Cô bị sếp chèn ép không ngừng, bị quấy rối tình dục tại một bữa tiệc ăn mừng, rồi bị đồng nghiệp vu oan và cô lập. Bạn có chịu đựng được điều đó không? Di Sinh không phải là cô gái ngây thơ chờ đợi hoàng tử đến giải cứu, cô chọn cách chống trả gọi cảnh sát, kiểm tra camera an ninh, tìm nhân chứng không bỏ sót bất cứ chi tiết nào. Nhưng như bạn biết đấy, ở nơi công sở, làm phật lòng ai đó sẽ khiến bạn khó mà trụ vững. Sau nhiều đòn giáng, Di Sinh đấm mạnh xuống bàn và tuyên bố, tôi nghỉ việc. Cô từ chức và bắt đầu công việc kinh doanh riêng. Điều này dẫn chúng ta đến với nam chính, Han Tinh. Hứa Khải vào vai Han Tinh, một người vừa trở về từ nước ngoài, sẵn sàng tạo dấu ấn trong ngành chăm sóc sức khỏe dựa trên trí tuệ nhân tạo. Anh không phải là kiểu CEO trơn tru, hống hách, chỉ biết nói những câu như trời đang lạnh, cứ để nhà họ phá sản đi. Khi bàn về đầu tư, anh ăn mặc chỉnh tề, toát lên vẻ tự tin, ánh mắt sắc bén và quyết đoán, nhưng ngay khi quay sang Di Sinh, ánh mắt anh dịu dàng lập tức. Sự quyết tâm giúp cô giải quyết khủng hoảng, sự chu đáo khi đưa cho cô đồ uống nóng, thậm chí cả nụ cười vô tình trên môi cũng cho thấy tình cảm chân thành của anh. Khán giả rất tinh ý. Một số người nhận xét rằng diễn xuất của Hứa Khải lần này hoàn toàn tự nhiên, thổi hồn vào nhân vật Han Tinh. Sao hai người này lại không hợp nhau được chứ? Di Sinh đang khởi nghiệp kinh doanh chăm sóc sức khỏe bằng trí tuệ nhân tạo, còn Han Tinh lại là chủ tịch của Đông Yang Medical, người trực tiếp đầu tư vào công ty. Mối quan hệ của họ phát triển từ đối tác kinh doanh thành tri kỷ, tình yêu trí tuệ này tinh tế hơn rất nhiều so với những câu chuyện tình yêu sét đánh sướt mướt.
Bình luận của cư dân mạng rất thẳng thắn, một cặp đôi hoàn hảo và một màn mở đầu lãng mạn bất ngờ. Tuy nhiên, công bằng mà nói, sự nổi tiếng của bộ phim này không chỉ đến từ sự ngọt ngào của nó chạm đến nỗi đau thực sự mà người dân bình thường phải trải qua. Ví dụ, cảnh Di Sinh bị quấy rối tình dục được thể hiện vô cùng chân thực. Cô ấy phá rối bữa tiệc, gọi cảnh sát và yêu cầu xem camera an ninh, nhưng đoạn phim không rõ ràng và không ai sẵn lòng làm chứng cho cô ấy. Cảnh này có quen thuộc không? Có bao nhiêu phụ nữ đi làm gặp phải tình huống tương tự và cuối cùng phải chịu đựng trong im lặng, nhưng Di Sinh không lùi bước, cô ấy đã tìm được Han Tinh làm nhân chứng. Han Tinh là ai? Với địa vị của mình, anh ta sẽ không hạ mình nói dối, anh ta trực tiếp đứng ra làm chứng, và Chu Lây, người đã quấy rối cô, đã bị sa thải ngay lập tức. Bạn nghĩ đó là kết thúc rồi sao? Hoàn toàn không. Ngày hôm sau, Di Sinh trở lại làm việc chỉ để đối mặt với sự cô lập tập thể và những lời nhận xét lạnh lùng, mỉa mai. Tiểu thuyết gốc miêu tả điều đó một cách đặc biệt sâu sắc. Khi cô đến phòng nhân sự, cô có thể nghe thấy vài người đàn ông cười từ xa, nói rằng mông cô ta quý giá lắm, cô ta phải đánh đổi công việc để được chạm vào. Sự bắt nạt nơi công sở ngột ngạt này còn tệ hơn cả bị hành hung. Vì vậy, Di Sinh đã từ chức không chỉ vì bị quấy rối, mà còn vì cô nhận ra ở nơi này không có quyền lực, bạn hoàn toàn phụ thuộc vào người khác. Khi cô thấy CEO của công ty, Zheng Ji, sa thải một người chỉ bằng một câu nói, cô không cảm thấy biết ơn, mà thay vào đó là, bao giờ tôi mới có được quyền lực như bà ta, để tôi không phải chịu đựng sự sỉ nhục này. Khát khao quyền lực này chính là động lực thực sự đằng sau những nỗ lực khởi nghiệp đầy tuyệt vọng sau này của cô. Nói về diễn xuất, Tan So-nghia một lần nữa gây ấn tượng mạnh mẽ với khán giả. Vai diễn Di Sinh của cô thể hiện hoàn hảo sự bướng bỉnh mà cô thể hiện khi đối mặt với những thất bại trên con đường khởi nghiệp. Lúm đồng tiền hiện lên khi cô vui vẻ, và cả sự run nhẹ của bờ vai khi cô rơi nước mắt vì đau khổ, mỗi biểu cảm đều vô cùng sâu sắc. Những cảnh khóc của cô đặc biệt xuất sắc, khiến người xem xúc động rơi nước mắt. Có người cho rằng Tan So-nghia là bậc thầy của hình tượng ánh trăng trắng, từ vai diễn Câng Câng thời trẻ đến vai Di Sinh hiện tại, luôn giữ vững hình ảnh nữ thần học đường trong sáng. Tuy nhiên, bản thân Tan So-nghia lại rất tỉnh táo. Cô hỏi, đây có phải là con đường của tôi? Lần sau, tôi sẽ chuyển hướng. Dĩ nhiên, không bộ phim truyền hình ăn khách nào có thể thoát khỏi sự soi mói của cư dân mạng. Khi bộ phim Em đẹp hơn sao tiến triển, đặc biệt là tập 31, cảnh Di Sinh và Han Tinh cãi nhau chia tay, đã gây ra nhiều tranh cãi. Một số khán giả chỉ ra rằng diễn xuất của Tan So-nghia trong cảnh này gợi nhớ đến Lee Chiên Chiên, với việc cô ấy nhảy lên nhảy xuống cãi nhau như một học sinh tiểu học giận dỗi, bất lực. Thành thật mà nói, đây là một đánh giá khắc nghiệt, nhưng nó phản ánh một vấn đề gương mặt trẻ thơ của Tan So-nghia và những vai diễn đáng nhớ trước đây của cô đôi khi lại là con dao hai lưỡi. Khán giả dễ dàng liên tưởng những cơn bộc phát cảm xúc của cô với Lee Chiên Chiên trong Đi Tiếp. Tuy nhiên, một số người hâm mộ tiểu thuyết gốc giải thích rằng cuộc tranh cãi của nữ chính trong tác phẩm gốc thực sự rất kịch tính, thậm chí còn cào vào tay nam chính đến chảy máu. Phiên bản phim truyền hình đã thay đổi tính cách nhân vật nhưng không thay đổi lời thoại, điều này khiến nó có vẻ hơi gượng gạo. Dù sao đi nữa, cảnh này đã gây ra rất nhiều tranh luận, với một số cư dân mạng thậm chí còn nói rằng Từ Khai diễn tốt hơn cô ấy trong cảnh này. Nhắc đến Hứa Khải, kỹ năng diễn xuất của anh ấy đã tiến bộ vượt bậc. Trước đây anh từng bị chỉ trích vì diễn xuất thiếu biểu cảm, nhưng trong Em đẹp hơn sao trời, anh đã mang đến nhiều khoảnh khắc tỏa sáng. Đặc biệt là trong cảnh tranh cãi, Hứa Khải đã thể hiện hoàn hảo những cảm xúc phức tạp của Han Tinh, sự tức giận bị kìm nén, sự ngần ngại không dám bộc lộ hết sau khi bị hiểu lầm. Một cư dân mạng bình luận, diễn xuất của Hứa Khải trong cảnh tranh cãi thực sự xuất sắc, cá nhân tôi nghĩ đó là màn trình diễn hay nhất trong toàn bộ bộ phim cho đến nay. Bạn thấy đấy,
Khi bạn diễn xuất nghiêm túc, khán giả có thể nhận ra điều đó. Mối tình lãng mạn trên màn ảnh vô cùng ngọt ngào và thời gian quảng bá ngoài đời thực còn lan tỏa sự ngọt ngào hơn nữa. Bên cạnh cảnh bế công chúa kinh điển, những tương tác giữa Hứa Khải và Tan So Nghia trong các cuộc phỏng vấn cũng rất cuốn hút. Hứa Khải hết lời khen ngợi Tan So Nghia có tài năng ánh trăng trắng và Tan So Nghia đã đùa rằng sẽ chuyển sang hát tiếp. Sự tương tác tự nhiên này hấp dẫn hơn nhiều so với những màn thể hiện ngọt ngào giả tạo, gượng gạo. Một số phương tiện truyền thông thậm chí còn so sánh hành vi của Hứa Khải khi đến thăm văn phòng của các nữ diễn viên khác nhau và nhận thấy rằng trạng thái say đắm của anh ấy là không thể phủ nhận khi ở bên Tan So Nghia. Cuối cùng, thành công của Em Đẹp Hơn Sao không chỉ đến từ câu chuyện tình lãng mạn đơn thuần. Bộ phim đặt ra một câu hỏi rất thực tế cho khán giả. Khi một cô gái bình thường bị bắt nạt, bị kìm nén và bị quấy rối tình dục ở nơi làm việc, liệu cô ấy nên im lặng chịu đựng hay vùng lên bỏ đi? Di Sinh đã chọn con đường khó khăn nhất, trở thành bà chủ của chính mình và làm chủ cuộc sống của mình. Quá trình này chắc chắn rất đau đớn. Cô ấy đã phải đối mặt với những thất bại, cảm thấy bị oan ức và khóc trong đêm khuya, nhưng cô ấy chưa bao giờ nghĩ đến việc quay trở lại môi trường ngột ngạt mà mình từng sống. Có lẽ đó là lý do tại sao rất nhiều người yêu thích nhân vật Di Sinh. Cô ấy không hoàn hảo, đôi khi cô ấy có thể vô lý và nói năng thiếu suy nghĩ, nhưng cô ấy sở hữu một sức sống mãnh liệt, bền bỉ như cỏ dại. Cho dù bị chà đạp đến đâu, cô ấy vẫn luôn có thể mọc lại từ những kẽ nứt trên đá.